Ngày xưa, có một đôi vợ chồng nọ, họ sở hữu một chiếc nhẫn vàng. Đó là một chiếc nhẫn may mắn, và bất kỳ ai sở hữu nó cũng luôn có được cuộc sống đầy đủ và no ấm. Nhưng họ không hề biết điều đó, vì vậy mà một ngày nọ, họ đã bán chiếc nhẫn đi với giá rẻ. Ngay sau khi chiếc nhẫn bị bán đi, họ bắt đầu nghèo dần đi, và nghèo đến nỗi họ ăn ngày nào hay ngày đó, không biết bữa ăn tiếp theo sẽ là gì. Trong nhà đôi vợ chồng có nuôi một con chó và một con mèo, và cả hai con vật cũng phải chịu đói cùng với chủ. Khi đó, hai con vật bàn bạc với nhau làm thế nào để khôi phục lại vận may trước đây cho chủ của chúng. Cuối cùng, con chó nghĩ ra một ý tưởng. Chúng ta phải lấy lại chiếc nhẫn, nó nói với con mèo. Con mèo trả lời, chiếc nhẫn đã được cất kỹ trong một chiếc giương, nơi không ai có thể lấy được đâu. Con chó nói, cậu phải bắt một con chuột, và con chuột sẽ cắn thủng một lỗ trên chiếc giương và lấy chiếc nhẫn ra. Nếu con chuột không nghe lời, cậu hãy dọa sẽ cắn chết nó, bảo đảm nó sẽ ngoan ngoãn làm theo. Con mèo đồng ý với kế hoạch này, và nó bắt được một con chuột. Sau đó, con mèo và con chó đến ngôi nhà nơi có chiếc giương. Cả hai phải vượt qua một con sông rộng. Vì con mèo không biết bơi, con chó đã cõng nó trên lưng và bơi qua sông. Sau đó, con mèo mang con chuột vào ngôi nhà nơi có chiếc giương. Con chuột ngoan ngoãn nghe lời, nó cắn thủng một lỗ trên giương và lấy chiếc nhẫn ra đưa cho con mèo. Con mèo ngậm chiếc nhẫn trong miệng và quay trở lại sông, nơi con chó đang chờ, và con chó lại tiếp tục cõng con mèo qua sông. Sau đó, cả hai cùng nhau mang chiếc nhẫn may mắn về nhà cho chủ của mình. Nhưng con chó chỉ có thể chạy trên mặt đất, nên trên con đường về nhà, mỗi khi có một ngôi nhà cản đường, nó luôn phải đi vòng qua. Trong khi đó, con mèo có thể nhanh chóng trèo qua mái nhà. Vì vậy con mèo về nhà sớm hơn con chó và đưa chiếc nhẫn cho chủ của mình. Khi nhận chiếc nhẫn, người chủ nói với vợ, con mèo thật là giỏi. Chúng ta sẽ luôn cho nó ăn no đủ và chăm sóc nó như con của chúng ta. Nhưng khi con chó về đến nhà, nó bị chủ la mắng và đánh đòn vì cứ lo ham chơi, không giúp mang chiếc nhẫn về. Tuy thế như vậy, con mèo chỉ ngồi bên lò sưởi, kêu meo meo và không giải thích giúp một lời nào. Con chó trở nên tức giận với con mèo vì nó đã cướp mất phần thưởng của mình. Kể từ ngày đó, mèo và chó trở thành kẻ thù. Và khi con chó nhìn thấy con mèo, nó sẽ đuổi theo và cố gắng bắt cho bằng được con mèo để đánh cho con mèo một trận. Qua câu chuyện, việc con mèo đã không giải thích khi con chó bị mắng cho thấy sự thiếu dũng cảm và đồng cảm. Trong cuộc sống, lòng dũng cảm không chỉ là việc đối mặt với nguy hiểm, không chỉ là việc bảo vệ chính mình, mà còn là sẵn sàng đứng lên làm đúng, bảo vệ sự thật, bảo vệ người khác khi họ bị đối xử không công bằng. Đôi khi, ta phải dũng cảm đứng lên để bảo vệ điều đúng, ngay cả khi điều đó có thể khó khăn. Việc đứng lên bảo vệ điều đúng có thể tạo ra sự thay đổi tích cực và tạo động lực cho người khác.